Chỉ là một bát cơm trắng với cá khô trong một hôm trời mưa gió, vậy mà nó làm thủng cả cái nồi cơm đấy ạ. Đây là khô cá chép hay còn gọi là khô cá nhụ, tẩm vị mặn mặn vừa ăn. Em có ghim giỏ hàng bên trái, mọi người nhấn vào đặt mua hen. Món này ăn cơm ngon, ăn chơi cũng ngon, mà làm mồi nhắm lai rai lại càng thích hơn. Tướng con khô dẹp dẹp vậy chứ thịt dẻo và dày lắm nè. Nửa ký khô cá chẹt dẻo sẽ được 3 con to như thế này. Hồi mua về mọi người chiên lửa vừa giúp em nha. Khô chiên xong thịt dẻo, mùi thơm ngon. Thêm cái ưu điểm là chiên xong để lâu vài tiếng nó vẫn dẻo ngon như lúc ban đầu luôn á mọi người. Khi ăn, miếng khô cá vẫn còn giòn giòn bên ngoài, bên trong thì săn chắc, vị đậm đà, càng ăn càng dễ dàng cảm nhận được vị ngọt thịt từ cá chép tươi. Ăn với cơm nóng là siêu dính, cứ gọi là thủng nồi trôi dế, nhà mình cùng làm thử nha.